thành cho mình người ta, tam tình tam tâm tình ta. Cô em ơi, anh đâu có dám đi ngang vì tắc mà không hỏi chủ. Mai nhờ bà con điềm chỉ nên anh mới nhìn kỹ có phải em không. Có đôi mắt nhục thâm thấp trung trung mà dáng nhiều tiếng công ngang tầm dũng sĩ, nhờ tới tặng mặt em hiền như bông bưởi đang ở trong. Lâu ăn kỳ thanh bất kỳ hình mà ai thấy mặt là tôi mê liền à. Anh nói thiệt không? Thiệt. Anh mê con gái em hay mê? Tôi mê người, tôi mê đất mê người, mê nhấm nụ cười và mê điệu hò dài của bà má bay. Từ bụi cải có phải qua bụi hành nào. Coi cô Sáu à, cô Sáu à. Nói chơi chút xíu mà tôi giận cô. Dù cây lúa trồng đậu có tốt hay không, vậy anh nghe nói nghe đám trong miền có mới giàu và mơ vẫn lo qua màu vẫn lo mầm mầm bóng mộng em coi trời đôi đất cho con đường ước mơ. Đường cay như sơn, cô má hồng mà lòng keo sơn. Ở đờ gió đáy mầm lên, đừng khen em bắn thường. Tấm em lại bắn đơn, tàn tình tình tàn. Tàn tính tình là tình tính tàn, gái như em đây khó tìm. Khéo tay mà chăm bón, theo nhìn trời xanh, tan tình tan tình tình. Anh ba ơi, anh đừng có khen em quá, mà má em bà gầy bà quờ. Gặp anh đây giữa đường giữa ngõ, anh hỏi mà không nói, sợ anh bảo con nhỏ này hay làm lè. Còn ở đây nói với em ba cho tình hết nghĩa, thì chắc em phải chờ vô nấu bữa cơm nấu nhiều nhiều cho anh ăn ké vô nha. Chuyện
người ta cho hết cũng sáng ơi anh Sáu. Cô Sáu nè, cây con ốc mới trổ cành xanh ngọn, tôi muốn cô để tôi vô cây con cho nó trọn cái nghĩa mới quen. Ý trời ơi anh ba nói gì mà không có hiểu hết á. Thôi để em đi tưới đậu kéo chưa giờ. Một câu cùng làm lâu cô đôi chút, mà hỏi hết chuyện sản xuất một lúc cùng xong thôi. Thiệt mà cô Sáu, chút xíu hả? Lý đâu có được, má em mà đã chết à? Vô mẹ